Nguyễn Đăng Khoa, 24 tuổi, nghề nghiệp diễn viên, dù đã trải qua 3 mối tình nhưng hiện anh chàng vẫn độc thân. Huỳnh Kim Bảo Nhi, 21 tuổi, một cô nàng năng động và cũng khá mơ mộng, đến nhà chung với hy vọng tìm được chàng bạch mã hoàng tử mà mình mơ ước. Trần Văn Nhật, 24 tuổi, nhân viên marketing, mong muốn tìm một nửa lý tưởng để có thể lập gia đình. Nguyễn Thị Phượng My, 24 tuổi, Á khôi Miss Áo Dài 2016, một cô nàng khá độc lập và có chính kiến. Liên Bỉnh Phát, 27 tuổi, MC, diễn viên và người mẫu ảnh duyên dáng, nhưng vẫn chưa có duyên với tình yêu. Song Ngư Phạm Chi, 24 tuổi, là một diễn viên khá quen thuộc với khán giả màn ảnh nhỏ, tài năng, xinh đẹp nhưng đường tình duyên khá lận đận. Trần Duy Đức, 25 tuổi, PT, huấn luyện viên cá nhân, người mẫu tự do, đẹp trai, quyến rũ nhưng khá là khó tính. Nguyễn Phong Linh, biên tập viên, cô MC có chất giọng truyền cảm này chưa có một mối tình vắt vai nào trong suốt 24 năm qua. Đừng có đặt nặng vấn đề tình cảm, chủ yếu là mình kết bạn mà. Thấy thích là thích rồi, nhưng không cần phải thích người nào hết. Ý nói anh là cặp đôi bí ẩn. Cho anh bỏ em. Bỏ em mà nào. Không có gì anh gửi lại cho anh giữ em mà. Em yên tâm đi đó nào. Phát hướng về Nhi, nhưng anh chàng chưa có hành động gì. Nhi trước để ý Nhật, nay cũng có một chút thiện cảm với Bi. Bi cũng có ấn tượng với cô út tài năng. Câu chuyện tình cảm của ngôi nhà chung sẽ tiếp diễn như thế nào? Mời các bạn cùng theo dõi. Sau khi đã gọi Bi về thay mình ở nhà với Nhi, Nhật hào hứng lên đường đến buổi hẹn với một cô gái khác. Cái cảm giác của mình hiện tại là đang rất là háo hức. Tại vì như lúc đầu chương trình mình cũng có nói là mình hơi có ấn tượng với Linh, và người mình muốn tìm hiểu đầu tiên có thể là Linh, là mình muốn tìm hiểu tính tình của Linh. Tại vì tính của Linh nó có một cái gì đó gọi là trầm, cộng với lại kiểu con gái cứng cỏi thì phù hợp với lại kiểu mỗi người con gái mình thích, nên mình muốn nói chuyện tiếp xúc nhiều hơn để xem cái đánh giá của mình có đúng hay không. Ủa? Linh ăn mì 7 tô bao giờ chưa? Chưa. Đây là lần đầu tiên. Một người ăn 7 tô. Nhưng mà 7 tô là đúng 7 tô thật á hả? Ừ. Ok, đồ ăn tới rồi. Đói bụng không phải. À, tức là 7 cái tô nhưng mỗi tô một xíu xíu. Đúng rồi. Cảm ơn. Wow. Ăn đi. Mình có thể chụp hình lại lần đầu tiên ăn mì 7 tô hoành tráng không? Cho Linh mượn 2 ngón tay em. Đó. Đây là sở thích chụp hình nữa. Ok. Còn mình lại tìm thấy một chàng trai da trắng hơn mình. Trắng hả? Đen mà. Ủa Nhật có phải là người thành phố luôn không? Nhật quê gốc miền Trung, Bình Định, Quy Nhơn. Thật á? Ở đâu của Bình Định? An Nhơn, Bình Định. Nhật có biết quê lên ở đâu không? Ở đâu? Miền Trung luôn đúng không? Ừ, đáng đi, bất ngờ lắm á. Quy Nhơn, Bình Định. Linh là người Tuy Phước, sát bên An Nhơn luôn á. Nó mẹ bé Nhi có nhắn tin bảo là về nhà sớm để tham gia The Voice của gia đình. Tại vì bé Nhi không biết Nhật với lại Linh đi ăn. Linh có nhắn tin kể rồi. Thì hả? Thật ra thì có gì đó cảm giác giống như là hơi hụt hẫng một tí xíu. Như là nếu như mà anh Nhật đi với chị Phong Linh thì anh Nhật cứ nói là đi với Phong Linh thôi, đâu cần phải nói như mình là có công việc đột xuất làm gì. Thì trước sau gì mình cũng sẽ biết là anh Nhật đi với Phong Linh thôi. Chắc kỳ này về phải giận một trận. Ủa, mà sao Linh tham gia chương trình?
mẹ lên đăng ký lên. Trước đó mẹ phải làm công tác tư tưởng cả một đoạn thời gian rất là dài á. Ủa lý do tại sao mà Linh giống như là chưa có bạn trai hay như thế nào? Bao lâu rồi? Chưa bao giờ có bạn trai chính thức cả. Giống như là chưa có mối tình đầu luôn á. Ủa nhưng mà từ cái lúc mà ra trường tới giờ á, Nhật nghĩ chắc cũng nhiều người thích Linh và cũng kiểu cũng mở lời tán tỉnh Linh, nhưng mà lý do tại sao mà Ai cũng nghĩ là Linh có người yêu cả. Linh không lý giải được chuyện đó. ví dụ như mà Linh có người yêu thì ví dụ như có một người nào đó thích Linh, cho dù biết Linh có người yêu thì cũng vẫn mở miệng. Ý là ai cũng nghĩ là Linh có người yêu cả, nên người ta không thích luôn. Linh cũng biết sửa làm sao, chỉ biết là khuyết điểm là chưa có yêu ai bao giờ, còn không có biết sửa chữa khuyết điểm như thế nào cả. Tại sao Nhật không có người yêu? Không phải là không có người yêu, mà là chia tay lâu rồi. Có bao nhiêu mối tình rồi? 2 mối tình. Một mối tình yêu xa. Rồi, cái thứ hai đi. Và một mối tình yêu gần. Vậy tại sao Nhật lại tham gia chương trình này? Thứ nhất rảnh quá tham gia kiếm bạn gái. Phát hiện ra một điều nữa là Nhật với Linh cùng quê. Nhật cũng có chia sẻ là hình như càng nói chuyện thì càng phát hiện hai đứa có rất nhiều điểm chung. Nó hơi thiên về hướng tình bạn nhiều hơn là những cái cảm xúc hoặc là những cái rung động gì đó. Hình như Linh không phải là tuyết mùa mà Nhật mong muốn. Sau cái cuộc gặp về á thì mình cảm thấy bình thường, không có chuyện gì là mình đáng nhớ cả. Dành tình cảm cho người con gái nhiều nhất hiện tại thì mình chưa có. Trong khi đó, Đức và Ngư về nhà, cô Út Nhi đã chờ sẵn với một cơn giận to lớn. Thật ra thì buổi tối ngày hôm nay em có hẹn với anh Nhật và cả anh Thomas, anh Đức để đi vòng vòng xung quanh đi chơi. Cuối cùng anh Đức cũng bỏ đi rồi anh Nhật cũng bỏ đi. Ủa Đức nè. Đức mới về với Ngư. Anh vừa mới đi đâu? Anh bỏ em đi đâu? Anh đâu đi đâu, anh ở nhà trên phòng. Anh đùa xạo, nói thiệt đi. Anh em mình đi Anh buồn. bộ mình vô đi. Đi không? Đi cho vui là bộ đi vui. Năm mình đi bộ. Đi. Là bộ đi. Em nãy gọi Nhật không nghe máy đúng không? Đúng rồi. Hồi nãy Nhật nó có hỏi. Bây giờ em sẽ nhắn một tin. Em biết anh đi. Gọi Nhật. Đâu có nghe không? Em biết anh đi với Phong Linh rồi. Anh bắt máy đi là sẽ bắt liền. Ủa làm sao chạy ra ngoài được? Nhà đẹp quá. Im. Vậy bây giờ làm sao? Con mèo của em nó chạy ra ngoài. Người đó nó chỉ chắc em phải chạy về quá. Ở đâu? Về bạn gì? Anh đưa em về nha. Anh đi chung với cái Nhi đi. Vậy là anh cả Phát bằng tất cả khả năng của mình đã cố gắng đưa cô Út về nhà nhanh nhất có thể. Đủ hết 4 con rồi mà. Đây em nhận với em nè. Chào anh Phát đi. Chào anh Phát đi. Làm xỏng chết, đủ 4 đứa mà. Nãy giờ có đi ra ngoài không? Hả? Nhưng mà ngày hôm nay cũng nhờ được anh Phát trở về mà lại hiểu thêm được về anh Phát là anh Phát cũng là một người rất là yêu động vật giống như em. Anh cũng từng buồn và quyết tâm là không bao giờ nuôi mèo nữa khi mà con mèo mà anh nuôi 10 mấy năm trời nó mất. Rồi anh cũng từng đi cứu mèo. Cho nên cảm giác là càng ngày mình với anh Phát có nhiều điểm tương đồng hơn nữa. Tính đến thời điểm hiện tại thì trong nhà chung này 4 cô gái thì Phát dành tình cảm nhiều nhất có lẽ là cho bé Nhi. Trong ngày hôm nay thì khi mà Phát ở bên ngoài có công việc thì Nhi cũng có nhắn tin cho Phát. Nhắn tin một câu tiếng Anh rất là dễ thương. Đó là hello, how are you doing? Thì Phát cũng trả lại là thì anh đang
đang chuẩn bị cho công việc, đang chuẩn bị kịch bản để tối anh làm show. Nhi mới nói là nôn nóng cho cái việc là rất là thích hào hứng cho cái việc chuẩn bị đi để mà đi leo núi. Thì Phát nói ok, để ngày mai là khoảng chiều 3-4 giờ chiều đó thì hai đứa sẽ đi leo núi. Thì Phát hiện tại bây giờ cũng đang rất là cảm thấy thoải mái, và đến thời điểm hiện tại bây giờ thì Phát đang muốn tìm hiểu Nhi. Trong khi đó, ở nhà, Đức và Ngư có vẻ ngày càng thân thiết. Chị con đang trương lên vậy nè. Thì đúng rồi, là nó đây. Đây. Cái này là cái gì? Cho nó ăn hả? Anh lạ lùng quá, anh ngạc nhiên quá. Hiện tại bây giờ mình đang ấn tượng nhất với lại Song Ngư. Ngoài ra thì mình cũng có cảm giác là Song Ngư cũng có hơi ấn tượng khá về mình. Nhưng mà mình cũng chưa sure điều này, tại vì cô nàng khá là lém lĩnh. Còn Nhật thì còn mãi lo nghĩ một điều. Ủa My rồi chưa về hả? Sao My chưa về ta? Nếu như có một cái cuộc hẹn tiếp theo thì mình sẽ muốn hẹn với My. My là người con gái vào ngôi nhà chung đầu tiên. Với lại My với mình tiếp xúc rất là ít, mình cũng chưa hiểu nhiều về My. Nhật. Mong ước của Nhật là như thế, nhưng sáng hôm sau, Nhi lại bắt cóc Nhật để đi xem phim. Anh chụp hình cái Khoan. Rồi. Ngoài anh em muốn tìm hiểu ra thì người tiếp theo em muốn tìm hiểu là ai? Tại sao lại hết? Em có phải là người bí ẩn không? Không, hồi đầu em cảm giác á là anh là một người đơn giản. Thì Anh thích. em nghĩ là khi mà ở bên cạnh của anh thì hả, cái sự đơn giản nó làm cho em thoải mái. Mà bây giờ em biết anh hết đơn giản rồi. Nhưng mà bây giờ anh hết đơn giản rồi, em lại muốn mạo hiểm. Đúng một kiểu lì, nó lầy lội. Đúng rồi. Trời, em đâu có gì phải người dễ bỏ cuộc đâu anh. Em mà thích người là em sẽ tấn công tới cùng. Trừ khi mà người đó có bồ thì em sẽ không nói tới nữa. Thì á, chứ em lầy. Anh ok, anh nói ví dụ nha. Lỡ anh là cặp đôi bí ẩn trong chương trình thì sao? Tới đó hay, tại giờ hiện tại thì em vẫn chưa biết là anh có bồ. Nếu như anh mà là cặp đôi bí ẩn trong chương, ví dụ như anh là cặp đôi bí ẩn trong chương trình á. Anh đừng có làm em tuột mút. Anh biết rồi, ví dụ như anh là người cặp đôi bí ẩn trong, đừng ăn hết coi. Ví dụ như anh Đừng ăn hết coi. trong cái lúc anh đang kể chuyện kiếm chuyện ăn hết. Biết anh là người ham ăn. Em sẽ mua một cái bự hơn cho anh. Ví dụ như anh là cặp đôi bí ẩn trong chương trình thì em nghĩ anh với ai? Không Linh. Anh nói ví dụ nha, nếu mà anh mà là người bí ẩn á thì chỉ không cái anh đi thổ lộ ra để, giống như anh đi hẹn hò hay anh đi nói chuyện với Phong Linh như vậy thì mọi người sẽ biết liền sao. Mới ngày đầu tiên làm gì mà có sự nghi ngờ. Nhiều khi mục đích của anh giống như cặp đôi mùa thứ hai là vô đây để muốn hâm nóng lại tình cảm thì sao? Đúng không? Sao biết được? Anh đang có mục tiêu là cua lại Phong Linh từ đầu. Anh đừng có nói nữa. Em đừng có làm em tụt mút. Em sẽ không bỏ cuộc đâu. Cho tới khi nếu mà như cái điều đó là sự thật thì nhiều khi em sẽ không theo đuổi anh nữa. Em sẽ tự kìm lại cảm giác của mình. Hoặc là tới lúc đó Vậy em có kế hoạch, em chơi em có lầy. kế hoạch gì chưa? Hoặc là lúc đó em chơi lầy, em chơi phá cho hôi luôn. Ý là hiện tại là em đang có kế hoạch gì chưa? Kế hoạch gì? Ý là có kế hoạch gì chưa?
tại thì tới giờ coi phim xong thì em vẫn chưa suy nghĩ ra được cái gì mới. Đến ngày hôm nay em đi học make up, nhưng mà em thích đi coi phim với anh hơn. Trong khi đó, ở ngôi nhà chung, Hello, how do you do? Hello. Anh. Hay nhỉ? Đi hết luôn à? Thì gọi coi, gọi FaceTime coi. Nhi. Ờ. Không bắt máy được. Nhắn tin, ok. Anh đang ở nhà. Phát có hẹn với Nhi là khoảng tầm 3 đến 4 giờ chiều ngày hôm nay sẽ đi leo núi. Trong cái buổi sáng ngày hôm nay thì Phát biết là Nhi có đi xem phim với lại một trong 3 bạn nam kia. Trong cái khoảng thời gian từ hình như là đến 1-2 giờ trưa, giờ đó là xong. Thì Phát cũng rất là ok. Phát sẽ dời cái lịch leo núi lên là sau khi mà Nhi xem phim xong á, thì Phát sẽ đi leo núi với Nhi. Nhưng vì thời gian quá cận cho cái việc của Phát ở bên ngoài trong buổi chiều ngày hôm nay từ 3 giờ, công việc đó khá là quan trọng đối với Phát, cho nên là Phát không thể nào bỏ được. Cho nên Phát đành phải cancel cái cuộc leo núi với Nhi và bật mí luôn cái việc quan trọng mà Phát đang đề cập tới. Đó chính là Phát có một cuộc hẹn với bác sĩ để mà lấy kết quả và thuốc cho mẹ ngày hôm nay. Cho nên đó là việc Phát ưu tiên. Hello. Không có khóa. Vô thôi. buổi chiều nay lịch sử đã lặp lại khi mọi người trong nhà chung lại bỏ bé Út ở nhà một mình. Anh không thể bỏ một đứa trẻ ở nhà, không có ai. Trời ơi, không được bỏ một đứa trẻ ở nhà kìa mọi người ơi. Có ai về không? Để cho mẹ đi hết cái, để chút em đi hết. Không được này. Cho mẹ đi vớt cái, em mẹ đi vớt. Trời ơi, nó vớt con vớt của tôi, nó giấu một đứa vớt của tôi rồi. Em ở nhà một mình nha. Mình lát có người về liền bây giờ nè. Thu. Hả? Thu. Anh Nhật. Hoặc là anh Phát. Anh với anh đợi ai về đi rồi anh đi. Anh đi luôn. Bây giờ em tranh một đứa vớt, anh đi. Ngoan nha, ngoan nha, nhà ngoan nha. Anh đi chút xíu, anh có việc anh đi chút xíu rồi anh về liền. Em đi nữa. Anh đi làm chi đó? Em đi làm cái chi? Anh đi chút xíu anh về nha, ngoan. Chút xíu là chừng nào? Chút xíu thôi nha, rồi ngoan. Rồi lát nữa anh về anh lại đi đá banh rồi. Thì đúng rồi, đi đá banh sau đó anh lại về ấy mà. Nha. Nha ngoan nha, ăn tim. Ăn tim chút. Alo. Alo. Alo, Nhật ơi, Nhật đang ở đâu? Đang ăn với lại công ty á. Vậy chừng nào Nhật về, tại vì hiện tại nhà đang có một mình bé Nhi à, Bi cũng đi luôn rồi. Vậy hả? Có gì tranh thủ, tại vì tầm khoảng 7 giờ mấy cái xong thì có gì sẽ tranh thủ sớm chút xíu. Rồi ok Nhật nha, ok Nhật. Rồi, ok. Bạn Linh đang chơi. Bạn ơi, chút xíu nữa bạn đem qua giùm tôi. Đừng lấy bánh ra luôn đúng không? Lấy bánh ra, bạn đem vô, bạn cắm lên rồi có gì bạn đem qua giùm tôi nha. Ủa, em, đây anh sẽ cầm giùm. Ok. Để mang đồ vô đài ngủ á. Tối nay hả? Rồi, mời em vào. Em muốn ngồi đây đi, em mời em. Dạ. Em ngồi đây em nghĩ là sẽ hợp hơn. Ok. Rồi Anh mình thích để cái... màu hồng hả anh? Không, tại anh nghĩ là con gái nó thích màu hồng, nhưng mà chắc em không thích màu hồng hả? Dạ cái màu em ghét nhất trên đời này. Ôi trời ơi.
Sơn giùm cái bàn, Sơn giùm cái bàn đi. Có một người không thích màu hồng rồi. Sơn giùm cái bàn đi. Ủa tại sao anh lại chọn quán này ạ? Thì thứ nhất là đây là quán của bạn anh. Với lại thứ hai anh cũng thấy cái không gian ở đây nó thoáng. Nó thoáng với lại nó cũng mới nữa. Cho nên là muốn Vậy nó màu hồng nữa đúng không? Đúng rồi, màu hồng. Anh yêu màu hồng đúng không? Cũng có cảm giác là hơi buồn cười, tại vì Bi không biết là Linh ghét màu hồng, nhưng mà cũng vừa áy náy nhưng mà vừa cũng bất ngờ, là tại vì người ta đã đợi mình một khoảng thời gian rất lâu rồi, nhưng mà phản hồi vẫn là ôi không sao cả, đừng lo, không có gì cả, có mệt không, thì cũng cảm thấy xúc động và được quan tâm một chút xíu. Ủa anh đã trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Tính tới bây giờ thì anh trải qua 3 mối tình. Là từ lúc vô đại học là bắt đầu mới có mối tình đầu là 2 năm. Tức là vị thành niên rồi là mới yêu đúng không? Đúng rồi, vị thành niên. Còn trước đó thì những cái mối tình nó mang tính chất là ngây thơ thôi. Nó không có chỉnh chu và nó cũng không có, nói chung là nó chưa thật sự gọi là yêu. Nó chỉ là cái gì đó thích thôi. Còn khi mà yêu rồi mình còn quan tâm, mình còn chia sẻ, mình còn hy sinh thì nó tới lúc đó có sự hy sinh rồi thì bắt đầu mới là tình yêu, nghĩa là mới là tình yêu thật. Thì anh nghĩ tại sao mình lại bị chia tay? Vì Thứ nhiều nhất- lý do hay là một lý do chung? Thì đa phần thì nó cũng từ nhiều yếu tố, nhưng những yếu tố đó thì anh nghĩ ai cũng thường gặp hết. Dạ. Đó chính là không hiểu nhau, rồi lúc đó cảm thấy không hợp nữa, không cùng mục tiêu nữa, tại vì cái thời điểm nó quan trọng lắm. Ví dụ như cái thời điểm này người ta muốn yên bình, nhưng mà người kia người ta lại muốn phát triển, thì một người cứ giữ là thôi yên bình đi thôi, đừng đi đâu hết, cứ ngồi im ở nhà đi. Rồi một người thì lại muốn đi kiếm gì đó để phát triển cái tương lai hơn, thì hai người không cùng hướng thì lại phải là tan vỡ. Hồi đó là anh dành 70% cho công việc và 30% cho gia đình và tình yêu. Khi mà tình yêu nó không còn nữa thì anh dồn luôn cái 30 cái còn lại đó nó vô công việc luôn. Anh nghe nói thì em cũng chưa trải qua mối tình nào hả? Dạ đúng rồi. Có thật không? Anh nghĩ là nó có thật không? Tại vì anh không dám nghĩ, tại vì mỗi người một cảnh. Tại vì anh cũng có những người bạn họ chưa từng yêu, họ chưa biết mối tình đầu là gì. Vì có thể có vài lý do, thí dụ như là em thì chắc anh nghĩ là nghiêm túc, nhưng mà có nhiều người ta không nghiêm túc trong tình yêu, người ta cứ nghĩ là Em nó là nghiêm túc hả? thì anh nghĩ như vậy. Tại vì cái cách nói chuyện của em, rồi cách chia sẻ, rồi chơi cái game á, chơi game bánh tráng, anh nghĩ là con bé này nó là một người em ơi em thấy nói chung là ngoan á, chắc là ngoan. Em nghĩ là em không ngoan, chỉ là em bị khó tính, Khó tính hả? gọi là khó ưa, khó chiều, khó chịu ấy. Khó chịu. Nói trai với bác gái có khó không? Không, em sẽ chia sẻ quan điểm tình yêu ba mẹ em dạy. Ok, rồi. Ba em chia sẻ là yêu là chuyện của con tim, không phải là chuyện của lý trí. Còn mẹ em dạy tình yêu là phải biết dạy khờ. Tính ra là bác gái lại khéo léo hơn Nhưng mà nói chung ba mẹ em dễ dãi lắm. Yêu cầu người yêu của em chỉ là giới tính là nam hết, không phân biệt độ tuổi. Tính ra thì đâu có yêu cầu gì luôn đâu. Ba mẹ nói là phải yêu đi kiểu trẻ. Anh nếu vậy thì anh sẽ thích cưới con gái như thế nào? Anh thật sự là mình xác định, thứ nhất mình chỉ có xác định được vài cái yếu tố chung thôi. Còn mình không thể nào fit được là người con gái mình phải như vậy thì kiếm đâu ra. Mỗi người một yếu tố thôi. Thí dụ như yếu tố mình thích là thí dụ như là biết nghĩ nè, dễ thương nè, chịu quậy nè, cùng anh trên mọi mặt trận. Cái cùng anh trên mọi mặt trận mới là cái đồng hành quan trọng. Tại vì phải cùng sở thích, cùng quan điểm, kiếm được cái người đó nó khó lắm á. Anh thích cái gì là họ có thể hỗ trợ, có thể là những cái lúc mà mình sai họ chỉnh mình được. Tức là anh muốn người yêu của anh phải gần như là người giống anh. Có thể là không gần giống anh, nó có thể là hiểu anh là được rồi. Hiểu anh và thông cảm. Tại vì cái nghề của anh nó cũng không phải là dành nhiều thời gian được cho họ. Rồi đây là một vài đây là một phần quà dành cho em. Dễ thương quá vậy. Có như anh đã ghi là đó, tặng Linh ăn vui, thì mong rằng em vừa ăn em vừa cười. Tại vì nãy anh mới vừa hỏi thăm khảo sát em không thích ăn ngọt, anh cũng hơi sượng. Anh định kêu giấu luôn rồi nhưng mà bây giờ Anh có thích ăn ngọt đúng không? anh cũng không có thích ăn ngọt, nhưng mà thật sự là từ nãy giờ anh chạy đi kiếm qua anh kiếm không có. Anh chạy qua đây May quá anh không tặng hoa. Vậy hả? Em cũng không thích hoa, em Thì thích thứ ăn được. Anh chưa? Ok. Khi mà đã hẹn một người con gái nào đó rồi thì mình phải luôn ga lăng hết mực. Tại vì đó là lời dạy của ba mình.
thì mình phải ga lăng và mình phải khiến cho họ cảm thấy thật sự là được quý trọng. Và mình phải là một người đàn ông biết chuẩn bị, chứ không phải là một cái người đàn ông lơ đãng để gặp một người con gái. Thì nói chung là cũng vui, thì khi cuối cùng thì mình cũng đã kiếm được một cái phần quà nào đó để mình tặng cho người bạn gái trong cái buổi hẹn đó. Sau khi mà ăn xong thì Bi có nói với Linh là bây giờ Bi phải ra sông băng để mà đá bóng cùng với hội đá bóng cùng với Bi mỗi tuần. Thì Linh có đề nghị với Bi là mình sẽ đi cùng Bi. Sau đó thì đi ra sân bóng, thấy Bi đá bóng rất là chuyên nghiệp. Linh là một cô gái mà cũng khá là hay xem bóng đá và cũng có am hiểu chắc là một chút xíu, cho nên là Linh có cảm thấy là rất ấn tượng, bởi vì nhìn Bi bình thường thì rất là thư sinh, rồi cũng da trắng, rồi cũng hơi mảnh người nữa, nhưng mà không nghĩ là kỹ thuật đá bóng và cái sức bền khi mà chạy sân của Bi lại cực kỳ tốt như vậy. Thì đó là điều mà cảm thấy ấn tượng nhất về cậu bạn này. Thật sự Bi Mát rất là bất ngờ, tại vì mình đang vẫn trông chờ một người con gái đi coi đá banh chung với mình. Tại vì có vài người bạn gái trước của Bi Mát thì chỉ có được một người là thích đi với anh thôi. Thật sự họ không có thích coi đá banh đâu. Tại vì con gái mà ngồi coi đá banh thì thật sự phải yêu đam mê lắm, đá banh lắm thì mới ngồi được, chứ không thì bạn trai mình đá, con gái ngồi bấm điện thoại không à. Cho nên là đôi lúc cũng tội họ, nhưng mà thật sự không, rất là ngạc nhiên khi mà bé Phong Linh nó được đi theo mình đi ra sân bóng, rồi lấy khăn giấy chặn mồ hôi cho mình, rồi được anh em trong đội banh kiểu chọc ghẹo rằng ơi Bi ơi, hôm nay mày có người lo lắng này nọ, thì mình cảm thấy rất là tự hào chứ. Ok, thank you em. Bây giờ trả lời dự bị ở đây. Chơi lâu đi cho hạ tâm sức. Phải cấm rồi kìa. Đây là ekip chậm phấn anh ơi. Bây giờ mày lợi dụng anh em mà bây giờ. Mày lợi dụng anh em mày à. Một người đàn ông khi mà đi đá banh mà có một người phụ nữ sát bên mà take care và ủng hộ thì thật sự nó rất là vui, tại vì cái đó là cái bản tính của người đàn ông. Ai cũng mong muốn có một người phụ nữ sát bên để ở hậu phương cả, thì thật sự cảm giác lúc đó rất là vui. Những trái tim trẻ vẫn mãi miết trên con đường tìm một nửa của mình. Phát vẫn hướng về Nhi, trong khi bé Út lại để ý đến Nhật. Đức thì lại đang chuyển ấn tượng đến Ngư, còn Bi thì dường như đang rung động với Linh. Con đường đi tìm tình yêu của các thành viên sẽ còn nhiều biến động. Mời các bạn đón xem tập sau.